Làm thế nào mà nguồn cung tiền của Việt Nam có thể tăng lên được? Nhà nước dựa vào đâu để có thể in thêm tiền? Đôi khi mình đọc được những thông tin liên quan đến việc vàng hay đô la có thể ảnh hưởng đến nguồn cung tiền của Việt Nam. Vậy điều này thực sự có đúng không? Bình thường khi mình đọc những cuốn sách kinh tế của những tác giả nước ngoài thì những kiến thức mình thu lượm được thường là liên quan đến nền kinh tế của Mỹ, liên quan đến cách Fed hay là trái phiếu chính phủ Mỹ vận hành như thế nào để từ đó tạo ra nguồn cung về tiền đô la Mỹ. Nhưng đó là Mỹ. Mình luôn có một cái quan điểm rằng là tiền Việt Nam có thể khác, cách vận hành của Mỹ và cách vận hành của Việt Nam có thể khác nhau, nhưng mãi mình vẫn chưa tìm ra được câu trả lời. Sau nhiều lần đọc những cuốn sách kinh tế học thì cuối cùng mình cũng tìm ra một cuốn sách đã giúp mình giải quyết được thắc mắc này, và cũng không ngạc nhiên lắm khi cuốn sách này được viết bởi những tác giả người Việt Nam. Và cuốn sách mình muốn nói tới ngày hôm nay chính là cuốn sách Kinh tế Việt Nam thăng trầm và đột phá của tác giả Thủ tướng Phạm Minh Chính và Vương Quân Hoàng. Trong video này thì mình sẽ cùng bạn tìm hiểu câu trả lời cho câu hỏi chúng ta đặt ra ở đầu video, đó chính là Việt Nam mình in tiền dựa vào đâu. Nhưng trước khi đi vào câu trả lời đó thì mình cũng xin được giới thiệu một chút về cuốn sách này. Đây chính là cuốn sách về lịch sử kinh tế của Việt Nam mình, viết cả về thời Pháp thuộc khi mà người dân chúng ta bắt đầu làm quen mất một khái niệm mới gọi là ngân hàng, và đến cả những giai đoạn sau đó khi chúng ta cố xây dựng một đồng tiền tệ độc lập, và đến cả kinh tế chúng ta trong giai đoạn kháng chiến chống Mỹ, giai đoạn chúng ta thực hiện nền kinh tế bao cấp và cả giai đoạn đổi mới sau đó nữa. Cuốn sách này nó có đủ độ dày để có thể phác họa chi tiết nhất về nền kinh tế Việt Nam cũng như là những chính sách điều hành của nhà nước Việt Nam trong những giai đoạn đó. Nội dung nó bao trùm lên các lĩnh vực như là ngân hàng, như là các loại tài sản quan trọng trong đời sống người dân Việt Nam, ví dụ như Việt Nam đồng, đô la, vàng, bất động sản và các thị trường tài chính như là chứng khoán. Chúng ta sẽ đọc được về tâm lý của người dân đối với việc tích trữ những loại tài sản đó trong những giai đoạn lịch sử khác nhau là như thế nào, và cách nhà nước chúng ta điều phối và quản lý những loại tài sản đó ra sao. Cuốn sách này nó nặng nội dung ở chỗ đó là nó bao gồm những phân tích, những thống kê, những số liệu của các thị trường tài chính và các tài sản của người dân Việt Nam mình thông qua các giai đoạn khác nhau. Nó bao gồm dày đặc những bảng biểu, những thống kê, những biểu đồ. Bên cạnh đó cuốn sách này nó còn có nhiều dẫn chứng liên quan đến những lý thuyết kinh tế học. Các bạn có thể gặp những cái lý thuyết kinh tế học kinh điển ở trong này, ví dụ như của Adam Smith, của Keynes, những mô hình kinh tế học với những diễn giải, những công thức được tác giả đưa vào trong cuốn sách này. Do đó với mình cuốn sách này gần như nó dành cho việc nghiên cứu và học tập hơn là việc dành cho phần lớn người đọc đại chúng. Một điều cần nhắc tới về cuốn sách này đó là nó viết và hoàn thành vào năm 2008, do đó tất cả những kiến thức về kinh tế sau này sẽ không được đề cập tới, ví dụ như nền kinh tế trong giai đoạn Covid hay là những thị trường tài sản mới như là tiền điện tử sẽ không được nêu trong cuốn sách này. Quay lại với câu hỏi đầu tiên, đó là chúng ta in tiền dựa vào đâu, thì trong cuốn sách này có đề cập tới một công thức, đó là MB, tiền cơ sở bằng chứng khoán cộng vay chiết khấu cộng vàng và SDR cộng tiền đúc cộng tiền giấy đang thu hồi cộng các loại tài sản khác của ngân hàng trung ương cộng các khoản ký gửi trừ tiền giấy chờ thanh toán trừ các nghĩa vụ nợ và tài khoản vốn khác của ngân hàng trung ương. Trong đó chứng khoán, ngân hàng trung ương giữ một lượng tài sản ở dạng chứng khoán, nhiều nhất là trái phiếu chính phủ. Vay chiết khấu, các khoản vay nợ mà ngân hàng trung ương dành cho các ngân hàng thương mại. Các tài sản khác của ngân hàng trung ương bao gồm tiền gửi ngoại tệ, trái phiếu nước ngoài, các loại tài sản vật chất của ngân hàng trung ương. Xét theo công thức trên thì nếu như những thành phần như vàng, ngoại tệ, trái phiếu hay là các loại tài sản của ngân hàng trung ương tăng thì tiền cơ sở MB tăng, từ đó sẽ làm tăng tiền vào nền kinh tế. Vậy thì đúng là đô la và vàng sẽ ảnh hưởng tới nguồn cung tiền trong nền kinh tế Việt Nam mình. Điều này là thứ khiến mình thắc mắc bấy lâu nay, vì khi mình đọc những cuốn sách khác và hiểu về nền kinh tế của Mỹ thì nó hoạt động một cách khác. Ở Mỹ thì Fed thay đổi cung tiền bằng cách mua bán trái phiếu chính phủ, do đó người ta hay nói rằng đồng đô la Mỹ được tạo ra từ hư không, từ niềm tin vào chính phủ Mỹ. Nhưng cuốn sách này đã giúp mình có một cái nhìn rõ ràng hơn về sự khác biệt về nền kinh tế giữa hai quốc gia, về cách chúng ta in tiền khác Mỹ như thế nào. Vì với nền kinh tế của Việt Nam mình, như chúng ta thấy ở công thức viết trên, thì ngoài trái phiếu chính phủ ra còn có những thành phần khác có thể ảnh hưởng đến nguồn cung tiền của nền kinh tế Việt Nam chúng ta. Tìm được câu trả lời cho câu hỏi ở đầu video Việt Nam in tiền từ đâu thì giúp mình hiểu rõ ràng hơn về nền kinh tế của Việt Nam mình, để từ đó phần nào hiểu sâu sắc hơn về những hoạch định chính sách của nhà nước Việt Nam trong những hoạch định liên quan đến kinh tế. Nếu một phần nào mình có thể dự đoán và hiểu được những ảnh hưởng của những hoạch định đó đến nền kinh tế của Việt Nam trong tương lai. Và mình là Cường Lê, Booktuber. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.